đến với cái kênh Thanh Cooking. Là mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món làm gỏi nấm bào ngư nha các bạn. Bào ngư thì nó ăn nó dai dai ha, nó ngọt, kết hợp với lại cà rốt nè, dưa leo ha, ớt, nó hơi giòn giòn các bạn, hơi cay cay, hơi chua chua ngọt ngọt, ăn rất là bắt luôn các bạn. Mấy cái món này các bạn có thể ăn làm cái món khai vị cũng rất là ngon ha. Mình chấm với lại nước mắm chua ngọt đó các bạn, ăn cũng rất là bắt ha. Đó. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Rồi các bạn hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là gỏi nấm bào ngư ha. Thì trước tiên thì mình sẽ có đây là 300g nấm bào ngư nè các bạn. Dạ. Thì tiếp theo mình sẽ có đây là 2 cái củ cải đỏ ha, một cái trái dưa leo, đây là một cái trái ớt sừng nè các bạn, đây là 2 trái chanh và một ít rau răm. Gia vị đi kèm thì mình sẽ có là nước mắm nè, muối, đây là ớt bột nha các bạn, đường ha, hạt nêm, đây mình sẽ có đây là 3 củ hành tím, lại 3 tép tỏi. Các bạn nào mà thuần chay thì các bạn có thể thay thế tỏi với hành lần hành bô rô nữa các bạn. Giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Rồi mình quên giới thiệu với các bạn đây là đậu phộng ha, mình đã rang sẵn rồi nè các bạn. Trước tiên mình sẽ đi cắt cái nấm này trước nha các bạn. Cái nấm này mình đã ngâm với lại muối khoảng 10 phút rồi nè các bạn. Rồi mình đã rửa sạch ha. Giờ những cái tôm nấm này nó dài thì mình sẽ cắt nó ra bớt như thế này. Và nó bự thì các bạn cứ chẻ nó ra. Nó như thế này đằng mà mình vừa ăn nha. Rồi bây giờ mình đã sắc nó xong rồi đó các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ băm tỏi ha. Tỏi thì mình đã băm xong, hành thì mình sắc cây gì nè, lát nữa mình phi ha các bạn. Còn cái củ cải đỏ này ha, mình đã gọt sẵn rửa rồi, bây giờ mình sẽ đem đi bào nó thôi các bạn. Các bạn bào sợi ha. Rồi bây giờ cà rốt mình đã bào xong rồi nè các bạn. Giờ tới phần dưa leo mình cũng sẽ bào ra luôn nha. Các bạn đây để dưa leo để cái vỏ cho nó có độ giòn nha các bạn. Như mình bào mình lấy cái lớp ngoài thế ha. Các bạn đừng lấy cái hột trong nha. Cái hột trong thì nó mềm nha các bạn. Các bạn bây giờ mà mình chưa có trộn ha thì các bạn để vô trong ngăn mát tủ lạnh cho mình khoảng chừng 15 phút nha các bạn, để cho nó lạnh ha, giữ được cái độ giòn của dưa leo mình lại nha. Cái ớt sừng này thì các bạn cắt cái đầu này bỏ ha.
cũng sắc sợi luôn các bạn. Mình chẻ nó ra mình bỏ hộp nha. Khó chẻ quá. Các bạn lấy cái muỗng á, các bạn cạo như thế này nè, mình lấy hộp rất là dễ ha. Các bạn, như thế này thì mình đã lấy hết hộp của nó ra nè. Rồi các bạn xắt sợi nó ra. Thái cho nó mỏng mỏng như nè các bạn. Các bạn thái nhỏ nhỏ như thế này ha, cho đến hết cái phần cái ớt của mình nha các bạn. Rồi bây giờ mình đã xắt ớt xong rồi nè các bạn, mình sẽ đi xào nấm nha. Cái chảo lên trên bếp cho nó nóng ha, mình sẽ cho dầu vô các bạn. Các bạn cho ít dầu thôi nha. Mình sẽ để tỏi cho mình khử cho thơm ha. Rồi khi mà tỏi của mình nó đã vàng rồi các bạn hãy cho nấm vô nha. Lúc mà các bạn để tỏi vô trong dầu mình nóng thì các bạn lại xả lửa nhỏ xuống nha. Để các bạn để lửa lớn quá thì tỏi của mình nó rất là dễ bị khét. Bây giờ các bạn sẽ cho nửa muỗng cà phê hạt nêm vô nha. Nửa muỗng cà phê muối luôn các bạn. Một muỗng cà phê đường ha. Rồi các bạn sẽ xào lên cho mình nha. Các bạn xào cho cái phần nấm của mình nó chín hẳn luôn nha các bạn. Hồi nãy giờ mình xào nấm được 5 phút rồi nè các bạn, nó đã chín rồi ha. Các bạn nêm lại thử coi nó vừa ăn chưa nha. Giờ mình sẽ cho vào đây thêm một miếng đường nữa nha các bạn. Còn nửa muỗng cà phê là được rồi đó các bạn. Và bây giờ thì như vậy thì nó đã chín rồi nè các bạn, mình sẽ tắt lửa nha. Rồi. Thì các bạn để cho nó nguội thì bắt đầu mình sẽ đi trộn nha các bạn. Chúng ta đi cắt chanh nha các bạn. Mình cắt như thế này nè, mình sẽ chạy bỏ cái cùi và loại bỏ cái hột của nó cũng dễ dàng hơn. Mình sử dụng hết 2 trái chanh luôn các bạn. Mình dắt nó cốt chanh xong thì mình còn những cái hạt nè các bạn, mình sẽ vớt bỏ ra nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho đường vô ha. Mình sử dụng cái muỗng này nè các bạn, muỗng cà phê này ha. Mình sẽ cho 2 muỗng cà phê đường ha. Và 1 muỗng canh nước mắm chai các bạn.
Mình sẽ cho một muỗng cà phê bột ớt vào đây ha. Các bạn cứ đánh đều ra cho mình. Rồi bắt đầu mình sẽ trộn đi các bạn. Rồi gót mình sẽ cho vô trước ha. Dưa leo nè, mình đã để tủ lạnh mình đem ra. Mình thấy nó tươi ha, nó rất là giòn luôn các bạn. Ớt mình sẽ cho nó vô đây luôn. Đây là cái chén nước của mình nè các bạn. Mình sẽ cho vô đây để mình trộn nó nha. Cuối cùng là mình sẽ cho nấm vô đây nha các bạn. Rồi bây giờ hành này các bạn mình đã phi sẵn rồi ha. Mình đã phi xong. Mình sẽ cho vô đây một ít, còn một ít lát nữa mình sẽ để lên trên ha. Rồi cuối cùng là rau găm. Rồi mình sẽ cắt rau để vô nha. Các bạn cắt cho nó hơi lớn lớn đó các bạn. Ăn nêm thử có nó vừa ăn chưa nha. Khẩu vị của mình gì thì nó đã vừa, còn khẩu vị gia đình các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình nha. Đậu phộng nè các bạn, rất là nuốt ít luôn. Giờ cơ bản thì cái món gỏi nấm bào ngư ha của mình thì giờ nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.